Các bạn ơi, đây là xi lăm bông giả nước màu vàng mà mình làm trước đó. Nó đã nở ra nhiều bông thế này. Nhìn này, toàn là bông luôn. Trời ơi luôn ấy. Xong đời rồi. Sao thế này? Thế này ổn không vậy? Rơi hết xuống đất luôn rồi, thế này được hả? Các bạn ơi, toang thật rồi. Mình còn tưởng nở nhiều thế thì sẽ siêu vui. Ai mà ngờ, trời ơi trời ơi trời ơi. Anh,